Tôi đồ giam giữ này đã đến ngày phân xử nơi hoàng môn. Lướt chiều không thể dung tình, giờ đây cần nên thắp ca gia hình. Tôi còn nghe qua là cá tôi đồ cương quý không hề cay, cam đành chịu cánh rơi đầu, thề muôn đời không thốt ra câu nào. Theo tôi giữa công đường truyền quân gia, đừng nên thứ tha cáo tra nhung hình hà. Đau mình ông ta buộc phải khai liền đầu giá, phần quá hộp tình cần ngại người thái sứ phân cung đình. Xin đừng dương quay, ông ấy không hề kinh khiếp cực hình đâu. Bây giờ ta biết phương nào mà truy tầm ra án quan lâu dài. Ý kiến của tôi thế này, ta chia ra 4 lần hỏi tội cũng là để thử tài tứ trạng tân khoa. Nếu ông nào quan án truy ra, chương phụ sẽ gia phong tổ phẩm. 20 năm án hình sâu đậm. Ông ấy vốn gan lì dâu nhẹm chuyện xưa. Ông tân khoa nhất trạng xử trước cũng vừa. Theo thứ tự sẽ công minh ngay thẳng. Được. Nếu thế thì để tôi trổ tài xử trước, phiền ba ông lui bước. Hả? Xử phân gì mà đuổi người ta? Đừng để phải bất qua. Chính kiến nơi đây như ở chương tòa, chớ có lý nào bí mật xử phân. Các ông bình tâm chớ nên thịnh nộ, 20 năm trời không thô lộ cũng khai. Hình phạt khảo tra hay vỗ ghế đập bàn, tội tử không màng ông xử ra sao. Cao kiên rất hay, chung đệ vui chào. Nhớ lấy công bình định tội thẳng ngay. Đã tả chứ gì, mời tất cả. Chúng tôi chờ tin mới. Quân sĩ hình cũ sẵn sàng, đầy đủ bút nghiêng, dẫn tội phạm ra công đường xét xử đã nghe. Tội tử kia 20 năm không phơi bài án tiết, giữa công đường mau kiếp cung khai. Cãi họ tên mi hãy phân bài, vì sao lại giết người vô tội. 20 năm, 20 năm sống âm thầm trong bóng tối. Hôm nay lại có người hỏi tội lão phu. Nghĩ chuyện đời như án phù du, mùi phu quý như làng xa mã. Sớt lâu tam pháp truyền tru di, xin ngừng đưa đi tôi về âm ti. Chém đầu bầm thay mi, gian ngày thương tôi mong đừng dùng tha. Ơi hỡi xuân mai đầu hay tường, tròn 20 mùa thu ta lìa nhau. Kiều xuân mai khiến ta ngừng tay kho ban gia hình. Lòng đã nghe tội đồ kia
Ông nghe tôi hỏi nguyên nhân, về nàng Phương Mai quen thân bao giờ, xin nhắn vì tôi ham cười. Hoàng công cung chim ngồi qua đầu, làng quê nơi Tứ Xuyên, ta lòng cao cả ngài hơi. Lời này xin Xuân Mai hiền thê. Phu Lan à, sao đi chợ về đó à? Phu Lan không vào nhà mà kêu la anh nổi vậy? Phu Lan, mười năm kinh sứ dồi trao, hôm nay vì tố chàng mau tìm đến nơi khóa thường, nhìn xem sao đang rỡ tài trai hàng gì thân khổ từ lâu, không nên tìm đến trường an à. Phần em thai nghén còn mang, không thể theo bao người nhìn xem nhà ta khó khăn cơ hàng, bao tiền đâu để lên đường thì cứ chờ hiếm dinh, đành phải ôm thương sầu cho chi trái à. Xuân Mai, tiền đâu nàng có để giúp chồng ứng cử khoa thi? Phu Lan, khi tổng phu trọn đạo Sương Tụy, tiền hồi môn của mẹ cha trao tặng, Phu Lan chứ bận tâm lo lắng để em vào thu xếp hành trang cho chàng xuống chốn đế kinh. Trời ơi, ta đã hiểu rồi. Chàng ơi, tiếc rẻ làm chi một mái tóc xanh, khi bà hổ lưu danh đã sẵn dành cho quân tử. Tiếp khuyên ai đừng do dự gạt bỏ chuyện riêng tư mà nghĩ đến sang. Đêm từng đêm mơ bóng chinh nhân, thổn thức lệ nhòa, tiếng đưa nàng thiết tha cầu nguyện, xuôi khiến sự trong chồng lưu luyến sẽ thành công. Ngài chàng chim dải mây rồng, vinh quy bái tổ thỏa lòng ước mơ. Giống anh đi trước đợi chờ,
kéo nàng theo bước dưới cờ Trạng Nguyên. Xuân mai chúng quang hà, xin chúc ai thành công rực rỡ. Chờ tin anh áo quan mang về quê làng, thương nghĩ nhau hai đời ngày chúng ta tương phùng. Gió đông về có lanh lùng nơi cố hương trong chồng nuôi con. Tròn chung thủy phu lang chớp nên nghi ngờ trên nẻo xa mà thế nhi nhớ thương. Ôi xót đau hãy nên dặn tâm tình ngày tươi sáng đôi mình bên nhau. Sanh nở dù trai hay gái, hãy đặt cho con tên Hoàng Công Cung. Xin nhớ như tâm đồng phải đau lòng. Em bước qua mong ngày mừng trùng quang, tối mừng chung kết tâm. Nếu qua trường vàng đi, ngăn ai đi ước lệ, ta quy tâm áo quang mang về. Tạm biệt, tạm biệt hiền thê, chúc già hưởng lỗ bình an. Tạm biệt. Quân sĩ thỉnh đại phu nhân đến công đường lập tức. Mời ông an tọa, trong phút giây thôi sẽ gặp lại người thân. Đa tạ cao quan, tội đồ không dám. Dạ, con trẻ kính mừng thân mẫu. Cung nhi. Dạ. Nơi công đường quân pháp nghiêm minh, sao con lại mời mẹ vào trò chuyện? Thân mẫu, thân mẫu ơi, hãy thương con thỉnh nguyện. Mời mẹ vào sau trước sẽ tường tri. Truyền bái hầu quân sĩ. Hả? Ông là... người quen quá dù nét qua phai, nhưng còn trông ra sự gần nhau trong gan tất. Dù mai tóc pha sương, dù tàn cánh nào yên giấc, vì mãi nhớ xuân mai chân thật của quê làng. Ngài đưa tiễn đến qua thi trong suốt đồng bàn hoàng, và bạc nén ngung đúc tiễn chân chồng chen bước xuống Trường An. Để có được số tiền nàng phải cắt tóc xanh, ôi tóc nhung để dành phụ ngược chồng khi giá lành. Tưởng đáp lại tình ai bằng công hầu cao cả, có ngờ đâu dồn dập
gặp tay ba xa mà đã tan mờ. Mắt môi mòn chờ đợi trong tim, lòng thương nhớ đến ai rủi dung quang hà. Đường về trường đình xa xăm trùng khơi, lòng mơ ước áo quang đêm về à. Phúc tương phùng quá ngỡ ngàng, mắt lệ tràn mừng mừng tuổi tôi. Giờ con thơ thế ta áo quang đem về, lòng mừng ngày mà phu thế nhìn nhau, thầm đổi trao tâm tình. Thương sâu lệ nhà tuôn rơi, con của tôi bây giờ thành nhân. Cha ơi, con là đứa bất hiếu nhi nông cạn ngu si, không nhìn ra thâm tình phụ tử. Lại cha hãy xót thương con, rộng lòng tha thứ cho con trẻ kề bên tròn chữ thâm tình. Lễ đổ mừng vui khi đoàn tử gia đình, ôm con trẻ nghe lòng mình ấm lại. Những phép nước cung đình con phải ra tay. Cha tội gì phải mai một đời trai, 20 năm cả chuỗi ngày đau khổ. Phụ thân hại gì con nên có lộ, trẻ sẽ xử phân cho cảnh ngộ khỏi thương buồn. Cha đã hứa một lời quyết chẳng hở môi, đành cam chịu chứ thôi để giữ tròn chữ tin. Phu thê sẽ chung đôi đó là do trời định, cha mẹ trọn chung tình con treo ấn từ quan. Chẳng những ông treo ấn từ quan mà cũng phải chịu liên can cùng tử tội. Nhị trang tinh khoa ai, tôi đã hiểu rõ ra ông là con của kẻ tử tội thì không thể thứ tha vì luật pháp của hoàng gia. Bổn phận chẳng thẩm tra lại á tòng tâm sự, quá nặng chữ thâm ân tất cả phải thiệt thân. Chữ hiếu phải đứng đầu mới vẹn thâm ân. Tôi treo ân công nghi hầu trở thành kẻ thứ dân. Con hiếu thảo chết chung cha vô cùng xúc nghi động, nhưng biết phải nhờ ai nhăn nghi nhủ với Hà Lan. Hả? Hà Lan? Hà Lan? Hà Lan nào vị phu quân? Hiền thế, ta có lỗi với nàng. Hà Lan là nàng con gái ở Đảnh Sang, tuy thạo khâu hiên ngang nhưng đầy lòng nhân hậu. Im đi, chốn công đường nghiêm minh xử tội không phải là nơi tâm sự tình riêng. Quân mời quan trạng và phu nhân vào hậu sảnh đợi chờ, ta tra án rõ ràng rồi cùng nhau phục lĩnh. Không,
không, tôi ở đây chết với chồng tôi. Xuân Mai, mẹ, mẹ yên tâm, đây chỉ hỏi cung thôi, cha con vẫn bình yên vô sự. Chào quan tràng, phu quân. Quân, đội ngũ nghiêm trang, ta thắng đường xử án. Tội phạm kia khá cung khai do đầu. Quan ưng án kia cung khai giữa nơi này cho vuông tròn à. Chính ai bài vân ra ông chờ thân nhân tôi tường quen thân nơi đánh sang tung hoành tên là Hà Lan. Thượng quan cô quen với Hà Lan trại chủ, xin giúp giùm cho tôi nhắn đôi câu. Chữ thương sầu ly biệt gì đâu, nay cho tôi tưởng đứa trẻ khi lên nghi đường nàng đã mang thai thầm dệt đi mộng. Trong buổi chia tay có phải ông căng dặn khi sáng sanh phải nhớ lời dù vật đôi sao dời, vẫn giữ tên đề công chúc con thơ đừng để nó bơ vơ. Quan trạng là ai sao qua bất ngờ hiểu được chuyện mong chờ. Cháu sẽ có bài nếu biết rành câu chuyện tôi kể ngài tường tri. Lý của ngươi đưa cho ta, mau lên. Ngờ đâu ngày nay vào tay ăn cướp, lũ bất nhân tránh đường ta bước chân. Không khiếp qua dám làm ngang khoe tài, lâu là đầu dung gươm lên. Hãy ngừng tài, nghe ta hỏi bao lời, xem tướng diện của người. Chẳng phải quân tham tàn bạo ngược, do cớ nào lạc bước rừng hoang, chôn đánh sang ta tung hoành ngang dọc, rách đất xa hoàng tộc. Than khóc cũng muộn màng nếu đo dối gian. Ta có sợ chết đâu mà hăm mẹ dọa quý hiếp, kẻ thế cô giữa núi đồi xa lạ. Ta chỉ khinh thôi bọn người mang tra cướp bóc tham tàn là bọn bất lương. Lâu la, giết nó đi chớ để nó tự cường. Không thể xem thường khi khái nam nhi, chẳng lẽ giết đi tạo thêm chuyện quán thù. Lâu la, hãy đưa hắn về sơn động cho ta. Bẩm sơn dương, nhưng lệnh ta truyền không được cãi. Lâu la, dẫn đi. Cắt đùi đàn người.
người nơi sơn lâm, kẻ vui qua trường, buồn thương nhớ cùng lương. Tâm tư sơn dương như ngàn sương bão giăng đến tôi, tự duyên chung đôi không tròn cầu xin ai hãy quên. Ngày mai ra đi lưu luyến chi, đùng cùng ta sẽ vui tình hơn. Lỡ duyên trao nghĩa nhân, đừng nên luyến lừa mắt tình giông bão chung vui. Hoàng công công chết! Hạ Lan, Hạ Lan, khốn kiếp! Hiền huynh, hãy dừng lại. Gần đây có loại cỏ màu vàng giải độc, Hiền huynh hãy mau đánh hái để cứu mạng Hạ Lan. Hạ Lan, Hạ Lan hãy chờ anh. Hạ Lan ơi, Hạ Lan, có sao không? Lá thuốc có rồi nè. Hiền huynh ơi, Hạ Lan, chắc Hạ Lan không sống được. Hạ Lan đừng nói vậy. Quên đi đi. Nơi hoa thi có ly đâu nhìn làng quang thác, nếu không ngưng tên tay chết tôi chắc cam lạnh xa thế gian. Xót bay tình thương đời hồng nhan, hỡi em lang mắt anh lê đàn trai duyên lơ làng, chớ ly trần sống kề bên anh. Em chết hai ai để mong cho chàng ngày mai đây rơ ràng tông tố nơi quê nhà phù thế âm dinh. Nếu em sinh tồn sẽ phân quà vợ hiền duyên ta, thứ ta cam phần hỡi em làng xin đừng xa anh. Muốn rồi anh giá tư làng ơi chớ sao ơi hơi nàng, có nàng bên anh. Hả Hạ Lan, em không sao à? Em đã có thuốc giải độc nên không thể chết. Hạ Lan, Hạ Lan. Chồng chim mây rồng đưa người tiết trình sáng soi muôn đời. Đứng lại lắm hồn khó lên đường đến khoa trường, đời mày lưu kết để đền tội tình. Lòng sầu đau khổ với mi vào đến sơn đầu, cộng đồng hãy xem bốn già ra. Rồi nên cẩn thận. Buồn rồi.
rồi Hà Lan ơi, chồng mi sắp chết rồi. Ta chết hay nhà người chôn thân theo dòng nước. Quang Lan. muộn rồi Hà Lan ơi, nàng sẽ là của ta mãi mãi, nàng sẽ là của ta mãi mãi. Đầu sông người diễn xứ xa mãi cô nhân nhìn kẻ cuối giang hà. Tương ngủ để rồi sao bi thảm chan hòa, nẻo kinh kỳ chẳng dài dầu gian khổ, thiếp đổ lễ tuôn tràn ai thấu phận hồng nhan. Nuôi con thế cho chồng là hiền phụ đảm đang, ngài áo mặc vinh sang sẽ rỡ ràng nơi sơn đành. Vòng tay đốt thế nhi chở che thương gió lạnh, chẳng nghĩa nặng ơn sâu canh cách đời tương. Đành chia lìa ngàn thuở, hỡi anh, hỡi em ly tình. Trường An chẳng mau xa đi tiếng thương, lời phu lang giữ lòng, tiếng nhau muôn ngàn yêu thương. Dạ điều chi? Dạ có đại phu nhân muốn vào diện kiến. Mời mẹ ta vào. Kìa công chúc. Mẹ, chuyện gì con thơ thưa bấm vào công môn, quá lo lường tại biến đoan trường, sao mà tâm trí không tường, con cần nên phân rõ hiếu thông đầu đuôi. Lòng con không an, thân mẫu hay nhìn kỳ, ai ngồi nơi công đường nhớ mong, hãy xem cho tường do phần số thôi.
xót xa gian khổ bao ngày. Thân của ta của người đến đây mau nhìn cha, thâm tình ngăn cách giờ đây tương ngã hoàng. Mẹ, có thật như vậy không mẹ? Người này là cha của con à? Phải, cha con đó. Mẹ, rồi quân vương mão vàng quan tân trạng, lại thứ hai con trẻ tả tình thâm, lại thứ ba chịu tội với muôn dân, trao ấn từ quan hiếu đạo vuông tròn. Thất mỏi mòn giờ bổn phận làm con sống lại, mẹ ơi hãy vui mừng trong giây phút thiêng liêng. Con có tội gì gánh chịu oan khiên? Ba tháng đáp mười ân ư phiền nào tháng thờ, nơi âm cảnh trùng quan cha con chồng vợ. Cha rộng lòng thương con chờ nghĩa thâm tình. Con cha, con cha. Thôi đủ rồi, tình chồng vợ nghĩa cha con. Mời tất cả hãy nghe phán lệnh cao quan. Lại cao quan trước khi ngài quyết định, giúp giùm tôi một ân huệ sau cùng. 20 năm tôi rai rứt chung lao lung, xin cho nhân về hoài an quyền. Quyền hoài an, hoài an. Được, ta cũng mở lòng bác ái cho xứng câu phụ mẫu di dân. Nhưng nhị trạng nguyên xin hãy ân cần đưa thân mẫu lui ra chờ giây lát. Tuân lệnh tam khoa. Này người tội phạm kia, ông vừa xin nhắn người thân. Cha ơi đi lẹ lên đi cha. Cha ơi nhìn núi non vui thích tâm hồn con, sơn lâm rất nên hữu tình, tiếng chim em là em, mây ngàn bay thêm gió lai đưa cành đùa qua thăm. Thiên nhiên là cánh tiên, có suối reo triền miên. Có cha, nghe lên đi cha. Con tôi nhìn lớn khôn, nhưng trẻ con làm sao? Không như gái tơ kinh kỳ, chỉ đêm trang làm duyên. Thân hàng gì xa mẫu thân theo cha còn thơ ấu. Cha ơi nhìn kỹ xem, có kẻ đang nằm kia. Đâu để cha xem. Đi cha. Ây da còn sống con ơi. Chắc đôi cơm khát nước mới ngất xỉu bên đường. Thù Cúc, dạ, đưa nước cho cha. Dạ. Hãy tỉnh lại đi người lạ mặt. Ông ơi, ông tỉnh lại đi ông, tỉnh lại đi. Tôi đang ở đâu đây? Ngươi đang ở gian rừng gần huyện Hoài An. Cha con lão đi đốn củi, thấy người ngất xỉu nằm đây nên đổ nước cứu cho hồi tỉnh. Người tên chi, ở nơi nào, vì sao lạc bước đến rừng xanh? Đây là con gái lão tên Phù Cúc. Dạ cháu tên là Hoàng Công Đồng, quê ở Tư Xuyên, trên đường đến Kinh Thành.
hành tránh giải khôi nguyện rủi không ai ngất xỉu nơi này. Tạ ơn lão ông có lòng cứu mạng cùng với cô nương đức ân ngàn vàng. Giờ xin nghe ta từ thắng tiếng Trường An, nếu được hiển vinh sẽ đáp lại ơn vàng. Nhìn xem bóng ngã chiều tàn, đồi non thêm heo hút, quan du rừng vắng lạnh lùng, đi ngay bây giờ ít mai nhiều vui. Thác thú chốn sơn lắm, không bao giờ tha chết. Nếu gặp con mồi chen hết để nó say, ông dội lên đường sẽ khổ đời trai. Sao bây giờ khi số thân không nhà, thà là ra đi khổ nguy do trời dành căn số. Tìm đường công danh chỉ như tơ manh vỡ tan mộng lành, từ ta cháu lui chân nghĩa ân không mờ chờ ngày về. Có lời này xin người kha nghe, lâu mời cùng quay về thao trang, nương thân về hôm khoe an tâm thật. Xem có ai kinh nghiệm ngất quất nên cùng sau đồng hành, đường ta quen mới yên lành người. Dạ, cháu xin nghe lời lão bá và cảm tạ cô nương. Thu Cúc con, dạ. Con đi trước dẫn đường, ta cùng do sĩ theo sau kịp bước. Tuân lệnh cha, mời sĩ tử theo em. Mời cô nương. Dạ, cháu bó củi xong rồi, chúng ta về cho sớm. Phải đó cha, đi cha, đi hiền huynh. À, trời, rắn kìa cha ơi. Rắn hả? Dạ, ra. Ê, à, cha, cẩn thận. À, cha bị rắn cắn rồi. Thôi. Biết lá cây nào giải độc. Trời, cha ơi, cha. Sao? Bà. Sao cha tôi tái sanh như thế này? Trời ơi, cha, cha có sao không cha? Không kịp, không kịp nữa đâu. Độc độc sắp vào tiên cha. Chỉ vì muốn cứu con mà ba phụ phải nguy vong. Ba phụ, đó là bổn phận của kẻ làm người. Lão chết không yên. Ba phụ, vì Thu Cúc sẽ mồ côi và cô độc. Cha đừng nói gì, con sợ lắm cha ơi. Cháu sẽ thay người lo cho Thu Cúc, xem như là vợ. Chà. Nó bằng lòng làm thứ thiếp. Cháu hứa đi, hứa đi. Cha, bác, cha đừng làm con sợ cha. Cha mới yên lòng nhắm mắt. Cha đừng bỏ con chơi. Cha đừng bỏ con chơi. Vâng, cháu xin hứa hài con. Cha, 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 cha. Tình nồng trao thắm bên, nghĩa ân nàng ta quên bỏ sao, đâu lý nào tìm vui ngày nay. Gửi tờ nhàn nàng Thu Cúc yếu cho, ta xa nhau chẳng qua chi, trai phải lo dùng bồi, tái lại sẽ không dòng thề. Tâm tư như ai sẽ nàng mang thai khổ đau.
khanh thương hãy xem thơ đừng hoài nghi, vẫn ghi sâu chữ tình. Đường công danh chẳng màng, nghĩ thương ráng nuôi con dài chờ chồng. Hoàng Lan ơi, Hoàng Lan à, Hoàng Lan ơi. Trọn đời cô đơn xa cách rồi người thương ngàn đời, chàng tìm công danh nhưng đành tăng chẳng cho thiếp tương. Ngày nào sanh nở trẻ thơ không có cha gần kề, chúa xót đau thương thân má hồng buồn dương đoạn thương, đành nuôi con trẻ mong có ngày trùng quan tài. Sầu lễ đổ phần số đã xuôi nên tương ngộ chốn diêm đài. Con hãnh diện mừng vui niềm mơ ước bao ngày, tại con trẻ là phò vua giữ nước, nhưng nếu danh cha rồi khuôn thước có còn chi. Đọc sách thánh hiền kẻ sĩ phải tường tri, đừng để tiếng thị phi đưa con vô nghị bất hiếu. Mẹ ơi hãy cùng cha tử sanh đồng, chung chịu cho vẹn thủy toàn, chung điều đạo lý vuông tròn. Nghĩ thương con khờ tôi tình chi, hiếu thân bên lòng ôi hiền nhi. Trẻ nên cho hoàng gia luật triều không thứ tha, mẹ cùng cha theo về nơi chính sanh. Mẹ ơi công hầu mà chi khi xa người thương mến, thuyền con biết về đâu vì không bên không bờ. Thương con bỏ vương quyền vì trọn đảo thờ thần, cha cảm thấy thâm ân như biển đầy sóng cả. Phụ mẫu hãy yên tâm tước quyền con xin trả, ta lỗi với vương quyền mà chịu tội thay cha. Kìa, tứ trạng tân khoa, ông đến từ bao giờ, sao lại ra chiều buồn bã?
tôi có linh cảm sẽ gặp người thân thuộc. Này, ông tự tội kia, hãy dùm bài tường nỗi lòng ngày này. Vì sao ông mang quang hút, đừng nên giấu diếm quanh co để cho tôi không buồn tức. Ông có từng quen với người đàn bà ở chốn quê xa, duyên trời gặp nhau nên cùng hòa giao đông đúc người. Ngài vừa kêu tên nàng làm tôi ngỡ ngàng. Người xưa lỡ làng chỉ tại vì tôi lâm cảnh quan khiên. Nàng đông đúc nay thế nào? Giờ ngài trông coi ta từ dây dính tình thưa thân mâu. Bà thương nên đến nơi đây tỏ tường bao tháng năm qua. Vì sao quen thân nhờ ông mau tỏ thân liền? Bà đừng nên tôi phiền, nàng là cô gái đáng thương. Chuyện 20 năm vì sao con trẻ yêu thương, mẹ hiền dưỡng ba muốn sâu. Mẹ ngàn đời ly chúng thùy, thì hãy cùng con đến gặp người hàng sĩ đa năng tình nhẫn tội thay thế mẫu thân nuôi con dài qua ngày. Vui mừng buổi trùng quan thương cha chiều đóa đài, mẹ hãy đến nhìn đi, nếu phải là thân phụ cho con trẻ chan hòa ấp ủ một tình thâm. Xuân ơi mẹ xúc động bàng hoàng khi cách biệt xa xăm. 20 năm ly tan ngờ đâu người còn sống. Con linh cảm là cha từ lâu vắng bóng, mẹ hỡi đến công môn con hy vọng mong chờ. Mẹ, con đúng là cha con không mẹ? Đúng rồi, Hoàng Công Đồng, Hoàng Lan Đồng Trúc. Cha mong cài xe khi tới phu làng trang nia đang mấy lâu, mong ngày ta sẽ thương lo đông trúc. Ngàn bão giông về đâu tôi. Lời hứa xưa đành quên, chàng nhân tâm Hoàng Lan thương hiếu cho đời em. Bởi tôi gây lỗi nên giờ đây tơ rối, xin giảng xin các bà đừng hờn ghen chi. Tôi ban đầu thế
thương dung hòa thân nhau. Chánh thế ai trình ra sao mà em lại mừng hiền nương thương tình nhau. Bốn quan anh đầu tiên đây, các em ngoan hiền thưa ngay. Ba em thưa trình nhờ anh thương tình người. Không có chi, không có chi. Thôi, bốn dâu hãy đến chào thân phụ. Phải, đây chính là người cha cao cả vô biên. Nặng nghiệp quan thiên phải chịu thọ hình. Đâu thể lắng nhìn thân phụ nguy dòng. Cầu hiếu thảo phải ghi lòng. Đã rõ tận tường chớ nặng yêu thương. Công chúa nếm sầu trở lại cung chương. Đồng con hiếu đạo hai đường. Phải giữ cho tròn mới đáng là trai. Thương trẻ trúc mai sớm chiều chia đàn. Duyên xô lỡ làng thông hận hồng nhan. Sát nhân đền mạng đã đành. Để lụy gia đình khổ sở thân tôi. Phép nước tôi nhân đôi với con là thân phụ. Trọn đạo tạo kháng phải quý cha chồng. Tất cả cùng nhau vào tận bề rồng. Tấu lĩnh phụ hoàng cứ dùng. Phải, phải lắm. Thân phụ và tứ mẫu theo chúng con vào tận triều đình cho thanh hoàng phán xét. Sao lạ vậy? Tứ phò mã và công nương cùng các phu nhân có chuyện chi mà quỳ lũy giữa cung đình? Án tiết thế nào? Hãy mau bày tỏ. Muôn tâu bệ hạ. Dạ muôn tâu. Thiên nhàn dùng nghĩ tha thứ. Con sứ phân công đường chẳng tròn đâu. Tên tôi thứ 20 năm trời là cha, xứ sao đành lòng. Trời còn thương ngày nay mới gặp gỡ, con sẽ thay cha dành cực hình. Cầu thiên nhan xét suy tôi tình phụ thân lẽ nhang, con đành cam lòng. Phụ lang tìm đến khoa cứ, nhưng có ai đâu ngờ dương buồn thương. Bao năm tháng tư lưỡng trong chồng, giờ đây phải cam chịu đau lòng. Đồng cùng nhau thọ án bàn phán, mong thân quân thương tình ngày nay. Chồng tai ương thám thương giờ hiền, đành sao thánh quân nghe lời tấu trình. Ôi khổ tâm, nhìn công chúa tròn câu dân. Nhưng biết sao là thiên tử thì đâu phán sai. Người ấy thay vì sao mang sát nhân. Tôi xin khai điều quan ức chung vui. Sao ta tha thứ được giữa cái danh sắc kỳ kỳ ba vị kia? Đến đây với ta, đến đây với ta, ta cưng mà đến đây. Công tử chỉ giỡn trò sầm sỡ. Không, đến đây với ta, đến đây. Ai, không. Ai dám cứu nàng? Ai dám đến đây cứu? Cho ta thương một chút đi bà. Không, không, công tử, buông tôi ra, buông ra, buông ra. Không, không buông. À, khốn kiếp, bắt con gió cho ta. Quá. Quân hào sắc bất nhân, xem đây.
ân nhân. Người, người có sao không ân nhân? À, không, tôi không có sao đâu. Ân nhân. Nhìn người hùng lắm nguy, cho bởi quân tham tàn gieo tháp đi. Anh cứu tôi mới dương tai nạn, không ngăn lê tràng thương người hiền nhân. Lòng bão đành trông thấy cô thân nát tan do phường dâm loạn, cứu nguy cho nàng dù tôi tan đời nào tháng. Hãy mau quay về chớ đừng luyến lưu mà chi. Không, tôi không thể bỏ ra đi khi ân nhân vì nghĩa chịu tai nạn. Thọ trọng thương máu đổ tuôn tràn, cả một tâm lòng vàng cứu người nào thứ tham. Gia cảnh cơ hàng một mẹ một con, tâm quý trọng vàng vẹn tâm lòng son. Mời về thảo trang săn sóc bệnh tình, vết thương mạnh lành rồi hãy đi. Cô là thân nữ nhi, tôi chỉ sợ cho miệng đời. Nam nữ khó chung lời, về gia đình sao an. Bỏ thân giữa chốn rừng quang còn nghe hơn để lụy cho thân nàng. Trời ơi, mau chạy khổ cho chàng lên đường thân mới. Ân nhân đừng ngại, hãy theo tôi. Chỉ cả cam chôn vui ngàn đời, mong gì cùng thế nhiên dinh. Ôi trai ngàn quan khiên sầu, không tiếng thân tung hoành. Buồn đời trai đường quang tước trăm bước, công hầu ra tan. Dòng sông sâu chừng cho cầu thề, không áo quan không về. Nào dám quên ơn nàng. Có chi đâu là ơn và nghĩa. Anh cứu tôi lo lắng cho anh là chuyện đổi trao mà thôi. À, nhưng chỉ có một điều, nay mai anh chiếm được danh cao thì anh hãy nhớ nơi huyện Cẩm Giang có một nàng con gái ôm cô đơn vì nỗi sầu tuyệt vọng. Sao lời lẽ của cô dường như chán sống, có tâm sự gì mà ẩn ý u sầu?
nếu nghĩ tôi là người bạn tâm giao, nên trút cạn ẩn tình sâu kín. Anh khuyên tôi thố lộ tâm tư mình chôn liệm, nhưng nếu tôi nói ra rồi đó, anh có giúp cho tôi giải tỏa hay không? Tôi đã từng hy sinh cứu mạng Hồng Nhan, thân không tiếc, thì chuyện gì mà không giúp được. Dạ, tôi buồn là vì lần đầu tiên tim yêu nở mộng. Lại đây với ta. Công tử ơi, xin công tử hãy thứ tha, tôi là gái đã có chồng rồi. Có chồng? Ôi, có chồng mặc kệ có chồng, còn duyên anh ấm anh bồng anh cưng. Lại đây. Công tử ơi, đừng có nói như thế, tôi đã có chồng rồi mà, đừng có làm như vậy. Ôi, có chồng cái gì? Nhưng chồng nàng lại là đứa nào? Công tử, là ta đây. À, là mi à? Phải. Tưởng ai ba đầu sáu tay, nào ngờ chỉ là một gã nho sinh sức yếu thế cô mà dám cả gan trêu chọc quay trời. Mi phải chết chớ hồng phan giang. Xong rồi đến cái con kia. Thôi mi khá im mồm, tại vì mà cho nạt ta chẳng dung tình. Nhà ngươi ý thế cậy mình, còn quan để bao kẻ khóc than. Công tử ơi, chúng ta không duyên nợ, khuyên người chớ nên để khổ đôi bên. Xứng đáng gì cái hạng gái rừng xanh, ta chỉ vui đùa chứ không hợp yến quanh đâu. Thân hẹn mà yêu mạng, đồ mắt dày mài vàng. Khủng kiếp dễ ngươi, khinh người thấy thậm, mời ngươi so tài lực. Cho kỳ đâu? Dạ. Bắt nó cho ta. Cuộc kiếp, xem đây! Quảng Lan, bồi bao! Đông trùng, mi đâm ta! Chết ta rồi! Ây à, sâu quá! Cha ơi cha, con đi trước hả cha? Cha! Đông trùng, em đã cứu anh! Quảng Lan! Đông trùng! Tình nồng phu thê, lý đâu để chàng nguy thân. Khi tươi sáng chờ ai, chàng cần nên lên đường về kinh. Thương thân ta tay ba xó xa, có ai tưởng chăng? Ngàn khó khăn ta cùng sớt chia,
tìm đường thoát thân, để anh thọ hình. Tiếp là kẻ sát nhân thì phải chịu thiệt tấn do lúc trời đinh săn. Đã quen trăm cây ngàn đắng thì lấy mặn sẽ tuôn rơi tấm bị kẻ ân tình. Lòng hạnh diện mừng vui thái bạn chịu cứng hình, cứ hoàng lang cho đôi mình tròn nguyện ước. Mai sau danh phận rõ ràng đông trước đã từ ly. Thể yêu hèn trốn tránh ra đi khi nhờ có nữ nhi hoàng công đồng thoát nàng. Ngài áo mạo danh quy tương lai ngời sáng, chàng hãy đến mồ quan cũng lệ đáp ơn dài. Nghe ta phân đông trúc vốn người hiền trọn tình thâm ân, để ta mang tội thai nàng chung nguyện chữ đá vàng. Tâm bao đành nhìn nhau thứ tha, có xa đi nguy nan chàng mang chàng thương thề cùng nhau chết chung. Đoạn cuộc đời không hoàng lang, chàng cho quỷ tâm tiếp nghe lời giải bầu thì mới đúng vợ hiền trọn đạo tòng phu. Một lái này từ ta kiếp phù du, nhìn nhau lần cuối ngàn thu ly tình. Hoàng công đồng đã khai giữa Kim Loan, đành cam chịu ước quan vì nghĩa nhân cùng đồng trúc. Tha thứ hoàng công đồng thưởng ba người biện ước, nhưng đồng trúc sát nhân phải chịu tội gia hình. Không đâu bệ hạ, thần quỳ gian xin thiên nhan xót thương tình. Nhờ chồng bên nhau ai nỡ gieo thương sầu, chúng tôi quyết chết chung một ngàn đời thì nguyện không xa. Thánh quân yêu dùm tôi trung quyết lòng. Xuân mai quy tâu mong trên quan gia, ngài tha cho kẻ má đào vì cô thế đành liều thân giết người trọn đời mình. Phụ nhân, phụ nhân, cầu trình vua cha vàng bạc ơn cho mẫu thân an toàn. Chúng con nước mắt không rơi nghẹn lời vì lìa đôi nơi, hãy nên nghĩ tình thương cho trẻ khờ khang tan đành mang. Con thơ nó triều cả cho muốn dân bờ đừng nên đấy rồi, con dẫn thân cầu vào triều đình. Thật quá là trung chính tiết liệt, nhân nghĩa lễ tri tinh đáng khen. Lý nào cũng đăng sáng quân đèn, nhưng phép nước quốc vua phổ nhân yêu theo sau luật tiêu hà. Muốn bảo toàn trinh tiết phải liều thân, hội đông trúc quan thân tha mộng nước hoàng tại đây. Tha thứ nơi cùng đền
sân thăm vui hát cả trang hoa. Hoa thích nhau thương cùng, ta đón xuân chung cùng. Vừa qua ngàn trong gái gái tròn tình nhân nghĩa, thương mến nhau muôn đời. Niệm mắng nồng của người đầu
thần tướng kia nay đã sụp đổ, chung vùi trong lúc cho thang. Lòng tôi tan tác hoang mang khi hai tâm hồn không chung lối. Tôi duyên xưa còn chi mà tiếc nuối, kể ra từ nay đôi ngã đôi đường. Quan, xin em đừng vội vàng cất bước, chẳng thà trên nẻo hoang mang anh phải tan nát tấm thân cho đáng hình hài tên tự tôi. Còn đã gặp lại nhau xin em đừng vội nói tiếng chia lìa. Nơi bến cổ đò xưa có những đêm mì trắng nước nóng thôi, nước vẫn trong trăng khuya còn sáng tỏ. Sao em nỡ để duyên mình vì gái đổ cho đắng. Ái tình càng lắm mi trái ngang, lại càng thấm thiết nghĩ lại càng thêm sâu. Trời xanh thế vẫn biết yêu là khổ, mà xa nhau còn khổ gấp trăm lần. Đừng khóc nữa, từ phút này anh dành tất cả cho em. Bên nước xưa trăng sáng đã lên khoang thuyền cổ đưa nhau tìm dĩ vàng. Em hãy giúp anh quên những ngày luân lạc, vòng tay ôm chặt mộng trùng quan. Hãy trút lên nhau tất cả niềm thương, nhớ cho trời rung cho nước dở ngập khoang thuyền. 14 năm mong đợi một đêm dời nhớ thương. Người mà không biết yêu đương, ngàn năm khắc khoải muôn đường khổ đau.